Thật sự là như một bãi chiến trường luôn. Cả những cái con xe ở phía trước đang cởi này. Nhầm. Bây giờ là tiếp tục cởi con xe thứ ba và con xe thứ hai. Cái xe đầu tiên này vẫn phải kéo xích căng này luôn.
Đấy, đi thăng bằng ở trên dây cáp luôn anh em nhé. Phải có. Bỏ tay ra ơ. Bỏ tay sao đi được? Tí nữa anh xuống, em xuống để anh biểu diễn cho xem. Ôi ở đây nó lắc rồi. Không đi được đâu. Giang tay ra. Chém lên nhờ. Xuống để Đi quay coi. cho anh nào. Anh đi coi. Rồi, đớm giảm. Đơn giản đi thử. Không được nắm nha. Rồi nó không rung ra. Ôi, không đi được. Ôi giời, còn không đi xa bằng em. Vô. Ui giời ơi. Nó kẹp bùn hết đằng sau rồi, cho đánh đằng sau kia là bị lún hẳn xuống dưới kia luôn rồi. Không được.
là chưa cái đứt cáp tời rồi. Rồi ơi, đứt rồi. Xe đi đầu tiên nhá.
Bắt đầu xe thứ hai nhá. Rồi, kéo. Wow. Hey, hey. To. Quá là khủng khiếp mọi người ạ. Những cái xe về sau là cứ bị bới xuống, càng lúc càng lún sâu nữa. Lượt bùn nó rất là nhiều nhá. Cái tàu dây cáp rất là căng luôn ạ. Bây giờ cái dây cáp này, nó căng. Bánh ở sau bị dính hết bùn. Cái trục cầu cái thứ là gần như là chìm trong bùn. Mọi người có nghe thấy cái âm thanh ngang cào ở dưới nền đất cứng luôn đấy. Cố lên, cố lên, cố lên, cố lên. Rồi.
tiếp cái xe phía sau luôn. Ui giời ơi. Ngày riêng nó tời cái bùn đất ở bên dưới ở bánh xe này là đã nặng hơn cả ở trên cây keo luôn. Con xe kia không tời mà cũng từ kéo một phát chạp đít luôn. Và qua đến đây thì gần như là sắp hết rồi, thì có thêm cái đoạn này nữa rồi là hết cái đoạn đường lầy lội, mà vẫn phải chờ thêm mấy xe ở phía sau nữa. Quá khỏe. Rồi, ok. Vô. Đây là xe ở phía sau cùng nhất nhé.
ok luôn. Tiếp tục đi theo những con xe phía trước nha.